Ngày tháng cứ lặng lẽ đi qua. Bất chợt, một ngày phố núi lất phất mưa bay. Người Đà Lạt cứ hoang thai nhịp sống thường ngày, chẳng kịp nhận ra mùa mưa đã lặng thầm về trên phố núi. Mưa Đà Lạt không giống như mưa ở bất cứ vùng miền nào trên cả nước, không hối hả ồn ào, bất chợt đến rồi bất chợt tạnh. Chẳng giống cái miên man trầm tư sâu lắng của phố cổ rêu phong, mưa Đà Lạt nhẹ nhàng rả rích, khiến con người ta có cảm giác buồn man mát, những hoài niệm xa xưa nào đó chợt hiện về. Mưa Đà Lạt buồn, nhất là đối với những ai có tâm trạng suy tư, mơ mộng, có cuộc sống nội tâm, thích hoài niệm, hay là nỗi nhớ của những người con của Đà Lạt sống xa xứ, nhớ về quê hương, nhớ về những mùa mưa về trên phố núi. Nhiều người ví von, nếu không có mưa thì không phải là Đà Lạt. Những cơn mưa Đà Lạt cũng thật nhiều và thật buồn. Song nếu như đã gắn bó với thành phố này thì mưa vẫn mang đến nhiều cảm xúc, nhiều tình yêu. Dù mưa Đà Lạt cũng rả rích và cũng gây trở ngại cho con người trong công tác, sinh hoạt, đi lại, nhưng không hiểu sao người ta vẫn yêu mưa Đà Lạt. Bởi rằng mưa Đà Lạt có sức quyến rũ, mê hoặc lòng người. Mưa Đà Lạt là vậy, nó luôn mang đến cho mọi người rất nhiều cảm xúc. Chẳng sai khi nói mưa là đặc sản của Đà Lạt. Hãy thử cảm giác trải lòng mình trong những cơn mưa Đà Lạt ít nhất một lần trong đời, để cảm nhận một Đà Lạt tĩnh lặng trong những cơn mưa.